목사님에 대해 잠시 간략하게 소개해 드릴까 합니다. 목사님은 한마디로 말씀드려서 베트남의 가정교회를 이루시는 하나의 시조와 같은 뭐랄까요? 가정교회를 이루시는 큰 대부와 같은 그런 분이십니다. 그래서 1988년도에 홀로 단신으로 CMA 교회에서 나와서 복음성의 교회로부터 나와서 가정교회 지하교회를 공산 치하 밑에서 세웠습니다. 그것이 동기가 되어서 수많은 환란과 역경을 통과하면서 목사님을 위시한 또 함께 또 동조하는 또 목사님들과 함께 가정교회를 오늘까지 이루어 오셨습니다. 그러한 가운데 수많은 역경 가운데서 많은 교회를 이루시고 또 많은 사역자를 얻으시고 또 큰 무리를 이루게 되었습니다. 지금은 베트남 기독교 연합회 교단을 세우셔서 대표자로 계시고 전국에 약간 베트남의 전국에 1200교회 성도 수는 약 20만 성도를 이렇게 관장하고 계시는 목사님이십니다. 저도 이렇게 목사님을 이제 뵙게 되었는데 참 주님의 섭리 가운데서 이렇게 만나게 되었습니다. 우리 성도님도 아시다시피 저는 신학교를 베트남에서 대학부와 신대원부 NDB를 하고 있습니다. 근데 대학부는 별로 문제가 되지 않는데 NDB 신대원부를 하게 되면 정부로부터 상당한 민감한 반응을 받습니다. 그래서 정부에서 더 이상 못하게 해서 할 수 없이 이 교단에 제가 부탁을 했습니다. 그래서 이분께서 쾌히 허락하시고 저희 교회에 와서 신학교를 계속 운영해 주십시오라고 했습니다. 왜냐하면 이 교단은 정부로 이제 공인을 받은 교단이기 때문입니다. 더 감사한 것은 이 목사님 밑에 7명의 실무진의 목사님이 있습니다. 그 실무 7명의 목사님들 전국에 있는 1200교회를 관장을 합니다. 돌아봅니다. 그 7명의 목사 중에 4명이 저희 신학교에서 공부를 하고 있습니다. 한 분은 이번에 지난 2월달에 졸업을 했습니다. 그리고 3분은 계속해서 공부를 하고 있습니다. 주 안에서 이렇게 협력하는 것이 얼마나 아름다운지 모르겠습니다. 제가 몇 년 전에 이렇게 설교를 한 적이 있습니다. 하나님께서 능굴채로 우리에게 축복을 해줄 수 계신다. 요즘 능굴채로 굴러온 당신 그런 드라마가 유행한 걸로 알고 있습니다. 아무리 생각해도 기도를 해도 하나님께서 더 큰 능굴을 이렇게 불러주신 것이 아닌가 그렇게 생각해 봅니다. 때로는 능굴이 너무 커서 참 힘든 것 같아도 그리고 우리 계양교회가 30만 성도의 어떤 비전을 가지고 있는 교회라고 한다면 충분히 집어삼킬 수 있는 그런 능굴이 아니겠느냐 그렇게 생각을 합니다. 이제 목사님부터 말씀을 듣도록 하겠습니다. Trước hết tôi dâng lời cảm tạ ba ngôi Đức Chúa Trời là đấng đã ban ơn cứu chuộc cho tôi và cho tất cả chúng ta. 우선 먼저 하나님께 영광과 존귀와 찬양을 올려드립니다. Chân thành cảm ơn cùng mục sư Xuất Quân Thê, mục sư quản nhiệm, quý mục sư, quý trưởng lão, quý chấp sự và toàn thể hội thánh đã cầu nguyện và đã ủng hộ công việc Chúa ở Việt Nam trong những năm qua. 저를 초청해 주신 우리 성원태 원로 목사님과 또 당회장 목사님 또 장로님들 계양교회 앞에 심심한 감사를 드립니다. Và cũng cảm ơn mục sư nữa vì ông đã dạy dỗ cho nhiều tôi tớ của Chúa và cũng giúp tôi buổi đặc biệt là hôm chuyến đi này. 저에 대한 감사를 잊지 않고 있습니다. 왜냐하면 제가 많은 신학생들을 가르치고 있기 때문입니다. Nhưng mà nghe ông giới thiệu diễn giải dài quá, tôi mong sau sớm lên thiên đàng để tôi hiểu được cái gì mà ông nói và quý vị cười. 왜 이 목사님이 이렇게 말씀을 전할 때 왜 여러분께서 웃으시는지 저는 이해를 할 수가 없지만 천국에 가서 주님께만 물어보도록 하겠습니다. Trách nhiệm của tôi hôm nay là vừa chia sẻ kinh thánh mà vừa làm chứng về công việc Chúa ở trong hội thánh của chúng tôi, hội thánh Liên Hữu Cơ Đốc. 오늘 이 시간 저녁에 주의 말씀을 전하면서 또 제가 하고 있는 사역을 간증을 겸해서 말씀을 드릴까 합니다. Chủ đề của bài học của chúng ta hôm nay là Đức Chúa Trời biến bất hạnh thành ra phước hạnh. 오늘 저녁에 설교 제목은 고난을 축복으로 바꾸시는 하나님입니다.
Chúng ta mở trở lại trong công vụ các sứ đồ đoạn 11 từ câu 19 đến câu 26. 고린도 사도행전 11장 19절부터 한번 보도록 하겠습니다. Ở trong câu 19 cho chúng ta biết cái bối cảnh của đoạn kinh thánh này, của câu chuyện trong kinh thánh này, và cũng có thể biết được thế nào là bất hạnh, để rồi sau đó chúng ta thấy rằng thật là phước hạnh. 19절, 20절은 주의 복음의 말씀이 어떻게 정겨져 가는가를 이 역사적인 배경을 우리에게 설명을 하고 있습니다. Bối cảnh của phần kinh thánh này là hội thánh Jerusalem, một hội thánh sốt sắng mỗi ngày học lời của Chúa, thờ phượng Chúa, yêu mến Chúa ngọt ngào, nhưng mà không tích cực truyền giáo, không vâng theo mạng lệnh của Chúa một cách sốt sắng. 성경은 우리에게 예루살렘 교회의 교회상을 우리에게 보여주고 있습니다. 열심히 예배드리고 기도하고 봉사하고 찬양을 드리지만 그러나 하나님께서 주님께서 명하신 지상 명령을 등한시 했습니다. Chúa cho phép có một sự bắt bớ xảy ra, một chấp sự rất là gương mẫu đầy ơn đã bị ném đá chết, đàn ông đàn bà bị trói, bị bỏ tù, và nhiều người chỉ xách được một cái xách nhỏ chạy đi ra nước ngoài. 그 결과 하나님께서 스데반으로 하여금 순교에 이르게 했습니다. 사도행전 8장 2절에 보면 경건한 사람들이 스데반을 장사하기 위하여 크게 울었다라고 했습니다. 또 9절에 보면 사울이 교회를 진멸할 새 각 성에 들어가 남녀를 끌어다가 옥에 넘기니라고 했습니다. Chúng tôi đã từng trải trong sự bắt bớ, chúng tôi hiểu được. 저는 고난과 환난을 많이 체험을 했기 때문에 이 말씀이 무엇인지를 제가 잘 압니다. Những người lìa bỏ quê hương, bắt đầu lại từ đầu mọi sự thì thật là bận rộn, thật là âu lo, nhưng họ vẫn rất sốt sắng truyền giáo. 그러나 고향을 떠나서 다른 지역에 가서 복음을 전하는 일은 정말로 어렵고 힘든 일이지만은 그보다도 더 크고 축복된 일은 없을 것입니다. Và họ cũng sốt sắng cầu nguyện. 그래서 그들은 첫째는 하나님께서 선교를 열심히 하는 자에게 고난을 축복으로 바꾸십니다. 그리고 두 번째로는 기도를 열심히 하는 자에게 고난을 축복으로 바꾸십니다. Và điều thứ ba là họ cũng rất là sốt sắng trong việc chia sẻ lời của Chúa, trong việc dạy đạo. 세 번째로는 주의 말씀을 열심히 가르쳐 전한 자에게 고난을 축복으로 바꾸십니다. Không phải bắt bớ nào cũng đem lại phước hạnh. 이 시간에 이 세 가지 내용을 주제로 해서 말씀을 드릴까 합니다. Nhưng mà bất hạnh thành phước hạnh cho những cơ đốc nhân sẵn sàng chia sẻ tin lành, sẵn sàng cầu nguyện, sốt sắng, sẵn sàng dạy dỗ lời của Chúa và học hỏi lời của Chúa. 그렇기 때문에 하나님께서는 선교를 열심히 하는 자에게 고난을 축복으로 바꾸십니다. Hội thánh ở tại Jerusalem bình an rồi chạy qua Syria, ở đó tại thành Antioch họ mở một hội thánh, trở nên hội thánh mẫu mực của mọi thời. 그래서 고난을 통해서 핍박을 통해서 형제들이 주의 성도들이 여러 지역으로 흩어지게 되었으며 특별히 몇몇의 성도들이 안디옥에 이르러 주의 교회를 세우게 되었습니다. Giống như là một đám mạ được chăm sóc rất là tốt, nhưng mà không thể có mùa gặt. Chỉ khi nào nó bị nhổ lên, cắt bớt rễ, cắt bớt lá, đi cấy thì mới có mùa màng. 예루살렘 교회는 마치 모자리 판과 같은 그런 곳입니다. 근데 만약 예를 들어서 자랐을 때에 모를 뽑아서 모를 이양을 해야 되는데 만약 그대로 둔다면 수확을 하지 못할 것입니다. 그런데 비록 뽑는 것 자체가 고통이고 뿌리가 잘리고 또는 잎을 좀 잘라내서 이양하는 것은 고통이지만 그 고통을 통해서 더욱더 많은 수확을 하게 되는 것입니다. Nếu nhân cách hóa cái cây lúa non đó thì chắc nó than thở đau đớn quá, bởi vì tôi bị nhổ lên, bởi vì tôi bị cắt rễ, tôi bị cắt lá, bởi vì tôi bị đứng rời xa bạn bè của tôi. quý 아마 이게 농사를 짓는 농부들은 잘 아실 것입니다. 이양을 할 때에 목판에서 모를 뽑을 때에 얼마나 고통이 따르겠습니까? Nhưng mà khi cái hạt lúa triệu hạt nó, cảm ơn chủ mùa gặt, cảm ơn chủ mùa gặt.
그러나 모를 못 내기를 하고 세월이 지난 후에 가을이 되었을 때는 이삭이 들어서 곡식이 차서 수확할 때는 기쁨으로 곡식을 거두게 되는 것입니다. Hội thánh ở Việt Nam rất được bình yên, dầu giữa hoàn cảnh chiến tranh, nhưng mà hội thánh luôn luôn được ưu đãi mọi phía. 그래서 베트남의 교회도 마찬가지였습니다. 75년 전에는 교회가 평안할 때는 주의 복음을 전한 일에 등한시했습니다. Và hội thánh không sốt sắng cứu người. 그러나 교회는 잠자는 교회였고 전도의 열매는 지극히 적었습니다. Chúng tôi nói tại vì người Việt Nam cứng lòng lắm, tại vì người Việt Nam thờ hình tượng nhiều quá, tại vì người Việt Nam mê tín dị đoan quá, chúng tôi đổ thừa cho hoàn cảnh. 그래서 그 당시에는 성도들이 다 변명을 해서 하나님 우리 베트남 사람들은 교만하고 완악하고 우상을 많이 섬기기 때문에 전도를 할 수 없습니다. 이렇게 변명하였습니다. Và khi Đức Chúa Trời đưa chúng tôi vào hoạn nạn thì chúng tôi thấy rằng hoạn nạn thật ra lại là phước hạnh. 그러나 공산 치하가에게 정부를 베트남을 다스릴 때에 베트남에 있는 모든 교회는 그때부터 환난을 통과하게 되었습니다. Khi uống cái chén đắng thì nhăn cái mặt và cảm thấy đau khổ đắng quá, nhưng mà nó chữa được lành, nó làm cho tỉnh thức ra. 예를 들어서 우리가 한약을 마실 때에 입에는 아주 쓰고 먹기 힘들지만 그러나 마시면 우리에게 유익을 주고 치료에 덕을 주는 것입니다. Trước đó thì chúng tôi có cái chén ngọt lắm, nhưng mà ma quỷ nó có bỏ thuốc ngủ ở trong đó. 그러나 우리가 맛있는 달콤한 것은 입에는 달지만은 그러나 우리에게 병을 가져다 주는 것입니다. Khi khó khăn đến chúng tôi không làm chứng được, bởi vì bản thân tôi thì đi đâu cũng có cái đuôi, cũng có người theo dõi rất sát. 그래서 고난은 우리에게 보약과 같은 것입니다. Họ nghi là chúng tôi làm việc cho CIA. 마치 그러나 정부는 우리에게 기독교는 마치 CIA를 도와주는 그런 스파이와 같은 존재라고 말을 합니다. Và cảnh sát gọi lên nhiều lần, cả 100 lần chứ không phải là mấy chục lần đâu. 그래서 정부의 경찰들이 와서 당신들은 CIA의 끈앞풀이 아니냐 이렇게 말을 합니다. Làm sao làm chứng đấy? 아니에요. 우리는 그렇지 않습니다. Tôi phải truyền lại cho mọi người mọi gì tôi học được để họ đi ra làm chứng. 그래서 우리 베트남에게는 고난을 통해서 그때부터 교회가 깨어나기 시작했습니다. 그때부터 복음을 전하기 시작했습니다. Lãnh đạo là hoàn thành công việc thông qua người khác. 지도자가 무엇입니까? 지도자는 주의 복음을 위해서 희생하는 자입니다. Hoàn toàn thích hợp với hoàn cảnh của chúng tôi. 그래서 주의 일을 위해서 수고하고 애쓰는 자입니다. Năm 1974 có một mục sư đến dạy các mục sư nói rằng muốn cho hội thánh phát triển phải bỏ tù ông mục sư đi, thì chấp sự, thì trưởng lão, thì mọi người mới đứng lên làm việc, còn thôi họ cứ dựa ông mục sư hoài. 고난을 통해서 이런 유명한 유행어가 생겼습니다. 교회가 부흥하기 위해서는 담임 목사가 감옥에 가야 된다고. Bỏ tù Phaolô, hội thánh mới phát triển. 저도 바울이 감옥에 갔을 때 교회는 부흥을 했습니다. Vắng Phaolô, nhiều người đứng lên thế chỗ của ông. 그래서 감옥에 갇힌 그 일로 인해서 오히려 성도들에게 격려가 되고 위로가 되고 기쁨이 되었던 것입니다. Ở tù mà ở tù trong cái chế độ mới ở Việt Nam thì không có sung sướng đâu, khổ lắm, đói lắm, lao động cực nhọc lắm. 목사님께서 감옥 생활을 하셨는데요. 감옥소 생활은 실로 고단한 것입니다. 힘들고 고역스러운 것입니다. Nhưng mà Chúa kích hoạt nhiều người đứng dậy để hầu việc Chúa. 그러나 그 고난을 통해 주께서 큰 일을 이루시는 것입니다. Tôi trở lại năm 1975, tôi ở một ngôi nhà thờ có 40 tín đồ thôi. Năm 1975. 75년도에 목사님은 그 조그만 교회의 청빙을 받아가게 되었습니다. Nhưng mà đến năm 1988 thì nhà thờ của chúng tôi được 5.000. 88년도가 되었을 때 교회가 엄청 부흥을 하게 되었습니다. Ngồi chật ở trong nhà thờ, ngồi ở bên hông, ngồi ở ngoài sân, nghe như nghe radio thôi, không thấy diễn giả. 그래서 입추의 여지가 없을 정도로 조금 늦게 오면 자리가 없을 정도로 교회가 부흥을 했습니다. 6 giờ nhóm này 5 giờ người ta đã đến rồi. 6시에 예배를 드렸는데 5시에 성도들이 다 왔습니다. Tội nghiệp những người lớn tuổi, họ phải đi toilet, trở vào mất ghế, phải lui ra ngoài kia đứng. 특별히 나이 많은 분에게 상당히 죄송했습니다. 화장실 가기도 힘들고 여러 가지 어려움이 많았습니다. Mỗi tối Chủ nhật truyền giảng thì người ta bước lên tin Chúa đứng đầy hết, đứng dài ra tới gần ngoài cửa. 그래서 주일날 오전 되면 모든 성도들 앞에까지 와야 됐었고 저 뒤에까지 다 가득 차게 되었던 것입니다.
và hội thánh vui thì cũng có người không vui, nên tôi bị đá văng ra khỏi nhà thờ. 교회가 부흥해서 즐거웠지만 개인적으로는 하나의 고난이 찾아왔습니다. 교회로부터 밀려나게 되었던 것입니다. Và năm 88 hội thánh chúng tôi là hội thánh đầu tiên bắt đầu nhóm thầm lặng ở trong các tư gia. 그래서 88년도부터 우리 목사님이 이 교회로부터 쫓겨나게 되었던 것입니다. Tôi nói rõ là tôi không làm được nhiều việc bởi vì tôi luôn luôn bị chú ý, nhưng mà rất nhiều người làm. 비록 쫓겨난 것은 그러나 사람에게 쫓겨난 것이 아니고 주께서 다른 지역으로 다른 일을 맡겨주셔서 옮기게 하신 것입니다. Ai nấy đều thấy rằng mình có thể mất cơ hội, cho nên hễ có một cơ hội nhỏ cũng tận dụng. 다른 사람이 이렇게 말합니다. 목사님은 큰 좋은 기회를 놓쳤다고. 사실 기회를 놓친 것이 아니라 하나님께서 다른 더 좋은 기회를 주신 것입니다. Có lần tôi phỏng vấn một bạn trẻ, tôi hỏi rằng anh biết Chúa, tin Chúa, cơ hội nào? 한 가지 예를 들겠습니다. 어떤 한 아가씨가 남자에게 복음을 전했습니다. 당신 예수님을 아시느냐고. Dạ em tin Chúa lúc đèn đỏ, mà anh nói mắc cỡ. 그때 이제 길을 건너가게 되었는데 붉은 신호등이었습니다. 그래서 아가씨가 남자에게 당신 예수를 아시느냐고. 그 파란불이 바뀌기 전까지 그게 잠시 동안에 복음을 전했습니다. Đèn đỏ là cái gì anh phải cắt nghĩa chứ? 그때 아가씨가 말을 합니다. 붉은 신호가 뭐지요? 그 남자가 말을 했습니다. 붉은 신호가 뭐지? 붉은 신호지? Anh ta trả lời là tôi chạy xe đến chỗ ngã tư có đèn đỏ, tôi thắng lại, tôi thấy có một cô gái ở bên thôi, em đi đâu đó, anh này chọc gái. 예, 그래서 그 신호가 바뀌었을 때 또 다른 또 사람을 만났는데 계속해서 말을 합니다. 당신은 어디로 가십니까? Cô này là cơ đốc nhân, cô muốn tận dụng cơ hội, cô trả lời rằng mời anh theo em, có đèn xanh và hai người đi. 그래서 아가씨가 말합니다. 당신 나를 때려오시라고. 그래서 그 붉은 신호가 파란 신호를 바뀌었을 때 그 남자가 그 여자를 바로 따라가게 되었던 것입니다. 교회로 가게 된 것입니다. Và cô ấy đưa anh ấy vào trong một cái buổi nhóm tư gia, anh ấy tin Chúa, cho nên anh nói rằng tôi tin Chúa, cơ hội đèn đỏ. 그래서 그 청년을 말을 합니다. 그 아가씨를 따라 가정교회를 찾아갔던 것입니다. 가정교회 가서 복음을 듣고 바로 예수를 믿었던 것입니다. 이것이 바로 붉은 신호다. 바로 예수 그리스도의 붉은 피다라는 것이었습니다. Khi tôi bị bắt vào trong tù, thì trước khi ở tù tôi đã có nghiên cứu rồi, cho nên vào là tôi làm chứng liền cho những người ở trong phòng. 그 외에 또 간증이 있습니다. 제가 감옥에 갇히게 되었습니다. 감옥소에 가서도 주께서 기회를 주시면 입을 열어서 복음을 전했습니다. Mọi người đều sợ giùm cho tôi, nhưng mà chưa học kỷ luật thì tôi nghĩ có bị phạt cũng nhẹ thôi, nên tôi cứ làm trước. 감옥소에 가보신 분 알겠지만은 규칙이 있습니다. 일체 정부에서 허락하는 위에는 하면 안 됩니다. 복음을 전하면 더 큰 형벌을 받기 때문입니다. Tôi biết cơ hội của tôi chỉ tới buổi chiều thôi, là cái buổi đọc kỷ luật. Tôi sẽ không thể làm như vậy nữa. 그래서 그날 저녁에 오후에 주위 사람들에게 입을 열어서 복음을 전했습니다. Chúa mở lòng sẵn một em tên Ánh và em đó cầu nguyện tin Chúa ngay. 그 참 놀라운 일은 하나님께서 한 청년의 마음을 열게 해주셔서 그 청년이 예수를 영접하게 되었던 것입니다. Một ông cụ có râu chính trị, một tù nhân chính trị nói rằng gặp riêng tôi chết ông thầy rồi. Nó là đại bàng của phòng này, nó là anten, nó báo cáo ông chết rồi. 다른 제수들이 목사님의 말을 합니다. 당신은 이제 오늘 저녁에 죽게 되었다고. 왜냐하면 그 복음 전한 그 청년은 누구냐면 그러니까 갈료의 고국 강부의 아들이기 때문에 고국 강부의 아들은 공산당의 끈앞풀이기 때문에 바로 당신을 고발할 것입니다. 그래서 당신 오늘 저녁에 아마 죽을 것입니다. 이렇게 말을 했습니다. Nó là tên lừa đảo, con của một thứ trưởng, và nó đánh hết người này đến người khác, nó hung dữ lắm. Mà ông dám giảng đạo cho nó là nó báo cáo rồi, ông chết rồi, nguy rồi. 그러기 때문에 우리 목사님은 아마 내일을 못 낼 것입니다. 그 아들은 바로 차관급의 아들이기 때문에 그렇습니다. Nhưng không, em đó tin Chúa thật lòng. 그러나 실제로는 그 청년이 진실로 예수를 영접하여 그리스도인이 되어졌습니다. Nghĩa là tất cả mọi người trong phòng đều sợ em đó, còn em đó sợ tôi vì tôi là ông thầy của em. 놀라운 일은 모든 제수들이 그 청년을 두려워했습니다. 그러나 그 청년은 오히려 이 목사님을 두려워했던 것입니다. Như vậy là Chúa dùng người đó để bảo vệ tôi không bị tra tấn, bị tù nhân khác tra tấn trong thời giờ ở tù đó. 그 이후로부터는 정부에서 더 이상 고문을 하지 않고 신문도 하지 않았던 것입니다. Và tinh thần sốt sáng làm chứng, có khi trẻ con cũng rất là tích cực.
그 외에도 또 하나의 간증이 있습니다. Có một em bé 12 tuổi tên là Nho. Em này rất siêng năng đi nói về Chúa cho các bạn của em. 부족 산족 중에 부족 민족의 한 어린 아이, 여자아이가 12살 먹는 아이가 있었는데 이 아이는 가는 곳마다 예수 그리스도를 증거했습니다. Người lãnh đạo địa phương đó nắm cái đầu của em, nhận nước. Em vẫy dùng một hồi rồi, đưa lên. Mày thôi giảng đạo không? Em lắc đầu. 그때에 정부의 한 기관자가 와서 애를 머리채를 잡고 물에 빠뜨렸습니다. 물에 붕덩 잡아넣어서 흔들었습니다. 그리고 얼마 후에 물을 먹인 후에 들어올렸습니다. 너가 그래도 예수를 믿겠느냐? 그랬을 때 그 어린 아이는 나는 예수를 끝까지 믿겠습니다. 라고 했습니다. Nhận xuống, dỡ lên, nhận xuống, dỡ lên. Đến chừng em không còn nhúc nhích nữa. Bỏ em trên bờ. 그러자 그 공산당원은 다시 한 번 더 집어넣고 몇 번을 그렇게 했습니다. 마치 죽은 어린아이가 됐을 때 버려버렸어요. 물 위에다 던져버렸던 것입니다. Các tín đồ chạy đến giúp đỡ em, đưa em về nhà. Từ đó Chúa ban cho em cái ơn đặc biệt là cầu nguyện cho những người quỷ ám, cầu nguyện cho những người bệnh, họ được chữa lành. 놀라운 일은 성도들이 달려와서 그 아이를 데리고 집에 갔을 때 살아났던 것입니다. 그 어린아이가 다시 입을 열어서 주의 복음을 전했습니다. 그 어린아이가 나가서 병든 자에게 어른에게 손을 얹은 적 나음의 역사가 일어났던 것입니다. Tôi nói nhanh là không những em mà nhiều người cũng sốt sắng, cho nên cái vùng của em ở bây giờ chúng tôi có hơn 100 hội thánh. 그래서 그 어린아이의 그 영향으로 말미암아 그 지역에 많은 교회가 세워졌던 것입니다. Tôi nói lại không phải tôi đã làm gì, nhưng mà tôi đã động viên mọi người làm việc. 그 어린아이 이렇게 말을 합니다. 제가 한 것은 하나도 없습니다. 주님이 이렇게 큰 놀라운 일을 행하신 것입니다라고 말했습니다. Hội thánh tại Antioch, họ là những người tín đồ thường, họ mở được hội thánh lý tưởng. 성도, 평신도 몇몇이 안디옥에 이르러서 그들이 교회를 세웠던 것입니다. Quý ông bà anh chị em có bao giờ nghĩ người mở hội thánh mới sao không phải là tôi? Có bao giờ hỏi vậy không? 우리가 흔히 말을 하면 내가 어떻게 교회를 세워? 내가 어떻게 교회를 봉사해? 라고 말을 합니다. Hãy bắt chước hội thánh Antioch. 우리는 안디옥의 교회를 본받을 필요가 있습니다. Bây giờ chúng ta đến điều thứ hai ở câu 21. 두 번째로는 21절이 이렇게 말을 합니다. Để hiểu tay của Chúa như thế nào thì chúng ta cũng phải lui trở lại trong Công vụ đoạn 4. 주의 손이 함께 하심으로 21절 말하면 주의 손이 그들과 함께 하심으로 수다한 사람이 믿고 주께 돌아오더라라고 기록하고 있습니다. Trong cơn bắt bớ hội thánh xin tay của Chúa giơ ra làm các việc quyền năng. 주께서 권능으로 함께 하신 것입니다. Đó là sự cầu nguyện rất là thiết tha. 그렇기 때문에 하나님께서 기도를 열심히 하는 자에게 고난을 축복으로 채워주시는 것입니다. Đó là ứng dụng Thi Thiên 105 câu thứ 4. 시편 105편 4절에 이렇게 기록을 합니다. Hãy cầu Đức Giê-hô-va và quyền năng của Ngài. 여호와의 능력을 구할지어다. 그 얼굴을 항상 구할지어다라고 기록하고 있습니다. Thường thì chúng ta nghe những lời khích lệ cầu nguyện chung chung, nhưng ở đây nêu vấn đề cầu nguyện là hãy cầu xin Chúa cho đời sống mình có quyền năng. 우리는 항상 자주자주 기도의 능력을 등한시하고 잊어버릴 때가 많습니다. 그러나 성경은 분명히 말씀합니다. 여호와의 능력을 구할지어다. 그 얼굴을 항상 구할지어다라고 말입니다. Cho nên nói đến tay của Chúa, tức là cầu xin Chúa đưa tay ra làm những việc quyền năng. 어디 말씀합니다. 주의 손이 그들과 함께 하시매 주의 권능이 그들과 함께 하시매. Chính điều đó khiến cho số người tin và trở lại cùng Chúa rất nhiều. 결과가 어땠습니까? 많은 사람, 수다한 사람이 믿고 주께 돌아오리라. 오니라. Việt Nam có 80 năm ở dưới sự đô hộ của Pháp, có một thời gian nhiều năm ở dưới ảnh hưởng của Mỹ, và làn gió lạnh của tân phái, của tà giáo, của lý trí từ bên Mỹ tràn vào Việt Nam. 여러분도 잘 아시다시피 프랑스가 80년 동안 베트남을 지배했습니다. 그래서 미국이 또 전쟁을 또 합류하였습니다. Một lãnh đạo của hội thánh lớn nhất nói rằng Chúa không có làm việc quyền năng nữa, bởi vì có kinh thánh thôi là đủ rồi. 그때 몇몇의 목사들이 이렇게 말을 합니다. 하나님 기적이 어떻게 일어나냐? 주의 말씀이 이렇게 있으면 그래서 족하다 이렇게 말을 합니다. Nhưng mà Hebrew đoạn 13 câu 8 rằng Chúa Giêsu Christ hôm qua, ngày nay cho đến đời đời không hề thay đổi. 그러나 헤브리 기자는 이렇게 말합니다. 예수님은 어제나 오늘나 영원히 동일하시다.
Lý thuyết thì chúng tôi hiểu, nhưng mà khi bắt bớ chúng tôi mới thấy rằng quyền năng là rất quan trọng. 우리가 이성적으로는 이해할 수 있지만, 그러나 우리가 하나님의 권능은 이성으로 아는 것이 아닙니다. 체험으로, 신앙의 체험으로 아는 것입니다. Và chúng tôi xin Chúa đưa tay Ngài ra làm những việc quyền năng. 어제 말씀합니다. 주의 손이 그들과 함께 하시매. Matthew đoạn 7 câu 7 nói rằng hãy xin sẽ được, nghĩa là không xin thì không được. 마태복음 7장은 이렇게 말합니다. 구하라, 구하는 자에게 주실 것이요. 다시 말해서 구하지 않는 자에게 주지 않는다는 것입니다. Ở trong Matthew đoạn 12 câu 29 nói rằng muốn phải trói cái người mạnh sức trước rồi mới có thể cướp lấy những gì nó đang giam giữ. 다른 사람의 물건을 취하기 위해서는 그 사람을 결박하고 난 이후에야 그 물건을 취한다고 하고 이렇게 마태복음 말씀을 하는 것입니다. Và Chúa nói rằng chúng ta cũng có cái quyền để mở trói nữa. 주께서 우리에게 권능을 주셨습니다. 마귀의 결박을, 마귀의 권세를 결박하는 권능을 주신 것입니다. Tôi kể một câu chuyện về quyền năng của Chúa. 저는 하나님께서 저에게 하나님의 권세를 체험한 간증을 드리려고 합니다. Khi tôi đến cái trại tù thứ tư ở trong rừng khá sâu. 제가 감옥에 갇힌 때였습니다. Lúc bấy giờ thì ông tổng thống François Mitterrand của Pháp, tổng thống Tây phương đầu tiên qua Việt Nam và can thiệp, trong đó có tôi, nên họ báo cho tôi biết rằng tôi sắp được về. 그래서 제가 감옥소 생활하고 있을 때 마치 그 해에 프랑스 대통령이 베트남을 방문하게 되었던 거예요. 이 사실을 알고는 정부에 건의하기를 이 사람을 빨리 풀어주시오라고 해서 이 목사님은 감옥소에서 풀려나게 되었던 것입니다. Và tôi được đi cái vòng rộng hơn để tìm con mối, nuôi cá con. 그래서 제가 나와 살 일이 없어서 휴식 중에 있었습니다. Có vài người dân tộc Stiên họ rất dở tiếng Việt, họ đến gặp tôi, họ nói rằng ông thầy, bạn này bệnh. 그때 저는 그 숲속에 소순 부족 민족이 살고 있는 그 숲속에서 있었습니다. Sau này tôi hiểu họ tưởng tôi là ông thầy phù thủy, vì nghe nói ông thầy, họ cũng nói ông thầy là thầy phù thủy. 그때 어떤 사람이 부족 민족의 한 사람이 와서 목사님, 우리 지역에 와서 기도해 주십시오. 우리 지역에 유명한 무당 7사람이 있습니다. Nhưng mà tôi không có đủ lời để cắt nghĩa cho họ, và người dân tộc với người Kinh lúc đó mà tiếp xúc thì có thể bị tử hình, bởi vì người dân tộc đang võ trang chống nhà nước. 그때 어떤 정치적인 배경에 있어서는 절대로 갈 수가 없습니다. 왜냐하면 부족민들이 일어나서 정부를 대항했기 때문에, 만약 목사님은 또 그 베트남 소수민족이 아니고 베트남 족속이기 때문에 그들과 만약에 손을 잡으면 정부로부터 더 큰 형벌을 받기 때문에 할 수가 없는 일이었습니다. Tôi đặt tay cầu nguyện ngắn rồi bye bye. 그래서 몰래 살짝 가서 기도 몰래 살짝 조금만 해주고 그냥 돌아왔습니다. Ngày hôm sau họ dẫn lại 20 người đến trước cửa trại tù rằng cán bộ nói ông thầy Tứ đi ra đây cầu nguyện. Ngày hôm qua người kia hết bệnh, bây giờ cầu nguyện cho mấy người bệnh, 20 người bệnh này. 그 다음 날 놀라운 일이 생겼습니다. 공산당 간부가 와서 목사님 빨리 오세요. 저희 가서 다시 기도해 주세요. 어제 당신이 가서 기도해 줬는데 몇몇이 나았습니다. 오늘도 가서 기도해 주세요. 그런 일이 일어났습니다. May mắn là ông cán bộ nghe không có được, không có hiểu. Ông nói ui không có, đuổi đi. 그러나 공산당은 뭔지 모르지만은 하나님의 임재, 하나님이 행하신 것을 보았던 것입니다. Nếu mà ông nghe rõ thì tôi không có ngày về rồi. 그래서 하나님께서 안전하게 지켜주셨던 것입니다. Sau đó tôi có cách liên lạc với gia đình và hội thánh cử các nhân sự để vào trong làng đó, vì lòng của họ đã mở. 그 이후로 사이공으로 돌아와서 밑에 있는 사역자들을 그곳으로 보냈습니다. 복음을 전하기 위해서. Anh em nắm lấy cái câu là phải trói trước đó. Thành ra anh em kiêng ăn cầu nguyện 2 tuần lễ rồi nửa đêm mới dám vào làng. 그래서 목사님은 모든 사역자들, 목사들에게 말을 했습니다. 기도하십시오. 기도는 권능입니다. 능력이 드러납니다. Vào trong làng thì trong làng có 7 phù thủy, mà những phù thủy đó họ cứ run, họ ngồi ở nhà mà họ run rẩy. 그때 7명의 그 무당이 그 기도를 통해서 무서워하면서 벌벌 떨고 있었습니다. Ở trong Giăng nhất đoạn 3 câu 8 là Chúa Giêsu Christ đến để phá hủy công việc của ma quỷ. 그 보면 요한 1서 3장 8절에 하나님의 아들이 나타난 것은 마귀의 일을 멸하여 하심이라고 기록하고 있습니다. Cầu nguyện để xin Chúa đi trước và mình chỉ đi theo sau Chúa Giêsu thôi. 기도를 열심히 하면 주님이 앞서가십니다. 주님이 행하십니다. Chúa Giêsu chiến thắng và chúng ta chỉ thu lượm chiến lợi phẩm. 주께서 행하셔서 승리를 취하시기 때문에 우리 단지 가서 전리품만 취하는 것입니다. Hình tượng bùa ngải đem ra đốt một đống, 390 người trong cái cộng đồng nhỏ đó tin Chúa, cả 7 phù thủy cũng tin Chúa. 그때 약 300명의 그 마을의 사람들이었습니다.
그래서 7명 그 기도를 통해서 권능의 기도를 통해서 7명의 무당이 예수를 영접하게 되었던 것입니다. 그 외에도 그 온 마을의 전체가 다 예수를 믿는 놀라운 하나님의 기적의 역사가 일어났던 것입니다. Tôi nói một câu chuyện khác. 또 하나의 간증이 있습니다. Người Hờ Mông ở phía Bắc Việt Nam là một cái dân tộc rất là hiếu chiến. 북쪽에 중국 국경 근처에 또한 또 다른 소수민족, 부족민족이 살고 있습니다. Và chính quyền Hà Nội rất là ghét người Hờ Mông. 왜냐하면 그들도 정부를 하기 위해서 대항하는 부족민족입니다. 그래서 정부가 싫어합니다. Đã vậy mà những cái hình ảnh, những cái tin tức của người Hờ Mông ở bên Sacramento, ở bên Mỹ gửi về làm cho họ thấy rằng ô, người tin Chúa tốt quá, giàu quá. 그래서 그들은 말을 합니다. 여러 가지 방면을 통해서 예수를 영접을 했습니다. 놀라운 것은 예수를 믿는 성도들이 생겨나기 시작되는 것입니다. Rồi ở trên đài FBC giảng tin lành bằng tiếng Hờ Mông, họ nghe và họ tin Chúa rất nhiều. 그래서 필리핀에서 라디오의 방송을 통해서 그들이 복음을 듣고 많은 사람들이 예수를 믿게 되었던 것입니다. Mục sư người Kinh không dám lên đó, bởi vì lên là bị bắt, lên là nguy hiểm. 그때 많은 목사님들이 두려워했습니다. 만약 올라가면 정부로부터 미움을 받고 심지어는 감옥에 가기 때문이었습니다. Một ngày kia thì có một mục sư bên Mỹ nói rằng hãy vào trong Sài Gòn tìm một cái hội thánh nào sẵn sàng giúp đỡ anh em. 그래서 어떤 미국에 있는 목사님이 편지를 써서 그 소수민족에게 사이공에 내려가서 어떤 목사를 모시고 오느라 이렇게 했습니다. Trong khi đi vào Nam thì trên xe cũng có một người Hờ Mông là cơ đốc nhân, là nhân sự, nên họ nhìn mặt nhau. 그래서 그 북부 지역에서 사이공으로 내려오는데 그 차 안에서 이제 어떤 성도를 만나게 됐던 것입니다. Nhân sự trong hội thánh chúng tôi nói thôi đi đâu vào Sài Gòn cho xa, ghé lại nhà của mục sư Bằng đây này. 그래서 그 성도가 말을 합니다. 형제여, 사이공까지 갈 필요가 없다고 우리 교회 담임 목사님, 떤 목사님 만나시라고 이렇게 했던 것입니다. Đặc biệt là ông mục sư Bằng này, ông không có sợ ở tù, ông ở tù 5 năm rồi, ông không sợ nữa. 그래서 그 목사님은 절대로 두려워하거나 무수하는 일이 없는 목사이기 때문에 그렇습니다. Cho nên tôi sẽ thăm các hội thánh ở trong rừng. 그래서 목사님은 담대하게 그 숲속을 하여 들어갔던 것입니다. Anh em cảm động lắm. Anh em đem gà, đem dê, đem làm thịt. Nhiều khi mục sư chỉ dám gắp một gắp thôi, vì một ngày ăn 22 con gà ăn không nổi. 그래서 소수민족 사람들이 너무 즐거워서 닭을 잡아서 약 20마리 닭을 삶아왔던 것입니다. 근데 목사님은 조금밖에 못 먹었습니다. Mục sư ăn đi cho em được phước. 그래서 이렇게 말하면 목사님 많이 드세요. 그래야 우리 축복받습니다. Và thích trong mục sư lắm, nhưng mà không theo hội thánh chúng tôi được. 그들은 주님을 사랑하고 했지만은 목사님을 따라 시내 쪽으로 올 수가 없었던 것입니다. Cho đến một ngày kia thì có một em bé 13 tuổi bị quỷ ám lâu năm, và em nổi tiếng là em bé ăn thịt sống, ăn thịt người. 놀라운 일은 그 부족민족에 13살 먹는 남자애가 있었는데 귀신에 들었습니다. 그래서 사람을 물기 시작합니다. 물어가지고 살을 뜯어서 그대로 삼키는 아이였습니다. Mục sư Bằng và các nhân sự cầu nguyện và em được giải cứu hoàn toàn. 그래서 목사님이 가서 다른 사역자랑 같이 가서 기도를 했습니다. 그랬더니 치유함을 받게 됐던 것입니다. Mục sư và em bé đi từ chỗ này đến chỗ khác làm chứng. 그래서 목사님 그 어린아이들 여러 집을 다니면서 간증을 시켰습니다. Họ nói, hội thánh này có Chúa ở cùng. 그래서 어린아이가 말합니다. 이 교회말로 주님이 계시는 교회라고. Và chúng tôi nói nhanh là bây giờ chúng tôi có hơn 400 hội thánh Hờ Mông và có gần 100.000 tín đồ ở đó. 그 일을 통해 가지고 전 호몽이라는 민족, 소수민족이 산족이 다 믿게 되었던 것입니다. 그 지역에 400교회가 가정교회가 세워졌던 것입니다. Nếu không có quyền năng của Chúa tỏ ra, lý lẽ không thuyết phục được họ. 하나님의 권능이 드러나지 아니하면, 하나님이 함께 하지 아니하시면 절대 일어날 수 없는 사건입니다. Chúng tôi thấy rằng cầu nguyện thì Chúa kéo người ta đến cùng Chúa, như ở trong Giăng đoạn 6 câu 44, đoạn 12 câu 32. 요한복음 6장 44절에 이렇게 말씀합니다. 나를 보내신 아버지께서 이끌지 아니하시면 아무라도 내게 올 수 없느니라고 말씀합니다. Những người hầu việc Chúa chỉ có một chút xíu thôi, còn Chúa kéo mới là quan trọng. 비록 우리가 기도를 조금 할지라도, 비록 우리가 권능이 없을지라도 주께서 이끄시면 많은 사람들을 하나님께로 이끄신다는 것입니다. Phaolô đặt chân đến Âu Châu, ông rất là đặc biệt chứ, nhưng mà Chúa mở lòng Ly-đi, người đàn bà này mới tin Chúa được. 사도 바울의 경우에는 사도 바울이 빌립보성에 갔을 때에 그 주께서 복음을 전할 때 주께서 그 여인의 마음을 열게 하셨다고 말씀합니다. Chúa 99,99% chúng ta 0,001% thôi. 100%가 주님이 다 행하시는 것입니다. 우리는 주님의 도구로서 쓰임 받는 것뿐이기 때문에. Vậy thì tại sao chúng ta không cầu nguyện, không nhờ cậy Ngài?
다른 사람들이 오해를 하는 사람이 이렇게 합니다. 하나님께 당하시는데 왜 우리가 기도를 합니까? Và bây giờ tôi nói đến điều thứ ba. 세 번째 말씀을 합니다. Chúng ta thấy từ câu 22 cho đến câu 25 là hội thánh chú trọng vào việc dạy đạo. 그 22절부터 26절이 그 말씀을 합니다. Ba-na-ba dạy, nhưng mà ông thấy rằng có một người cũng có ơn dạy lắm là Sao-lơ, tức sau này là Phao-lô, nên ông đi tìm Sao-lơ đến để cùng 주님을 dạy đạo. 사랑하는 자는 기도를 할 수밖에 없는 것입니다. 그 다음에 보면 하나님의 말씀을 가르치고 전하는 자에게 하나님께서 고난과 축복으로 바꾸어 드리십니다. Chúng ta biết ông Phao-lô thì xuất sắc hơn ông Ba-na-ba, nhưng ông Ba-na-ba có cái ân tứ, tìm ra ân tứ. 그래서 바나바는 하나님의 사람이었습니다. 그래서 안디옥 교회에서 무리를 하나님 말씀으로 권하고 가르쳤다고 말씀하셨습니다. 그 외에도 다수에 있는 사울을 찾아가서 사울을 데리고 와서 바나바와 함께 안디옥 교회를 치게 하였던 것입니다. Thông minh là có thể sử dụng những người thông minh hơn mình. 무엇이 지혜입니까? 지혜는 지혜로운 사람은 다른 지혜로운 사람에게 복음을 전해서 그 사람이 또 다른 사람에게 복음을 전하게 하는 것이 지혜로운 자입니다. Và câu 26 nói rằng Phao-lô dạy nhiều người. 26절이 Phao-lô 말씀을 và 합니다. Ba-na-ba dạy nhiều người. 26절이 말씀합니다. 만남에 안독에 데리고 와서 둘이 교회에 1년간 모여서 큰 무리를 가르쳤고 Còn ở đoạn 13 câu 1 thì nói rằng hội thánh An-đốc theo thời gian thì có các giáo sư. 13장 1절에 이렇게 말씀합니다. 안디옥 교회에 선지자들과 교사들이 있으니 Hết sức là cân đối. 교회가 하나님의 사도들과 교사들이 있었다는 것입니다. Dạy rất là nhiều người, nhưng mà cũng có những người được có chiều sâu để làm giáo sư. 비록 많은 무리를 가르치지만 그 중에서 소수의 사람들이 주님을 섬기는 자들이었습니다. Chúng ta trở lại công vụ đoạn 19, Phao-lô dạy cho 12 người, rồi lớp A dạy lớp B, lớp B dạy lớp C, lớp C dạy lớp D. Và trong 2 năm mà toàn cả cái vùng lớn hơn Seoul này là cả cõi A-di đều nghe đạo Chúa, hình tượng dẹp bỏ hết. 사도행전 19장 9절에 보면 바울이 두로안노에서 소수를 가르쳤다 그랬습니다. 그런데 그 사람들이 그들이 나가 더 많은 사람을 주께로 말씀으로 가르쳐 제자의 수가 전 지역에 가득하게 했던 것입니다. Hội thánh nào chú trọng vào lời Chúa, hội thánh nào hay dạy lời Chúa, hội thánh đó sâu nhiệm, tiến vững chắc mà cũng tiến mạnh. 교회의 사명이 무엇입니까? 주의 말씀을 전하는 것입니다. 주의 말씀을 가르쳐 더 많은 제자를 얻게 하는 것이 교회의 사명인 것입니다. Trong hội thánh có 3 loại người. Loại người thứ nhất là không thể làm việc, loại người thứ hai là có thể làm việc, và loại người thứ ba là có thể khiến người khác làm việc. 교회 안에는 세 부류의 사람이 있다고 합니다. 첫째는 일을 하지 않으려고 하는 사람이 있습니다. 두 번째 사람은 일을 적극적으로 하는 사람이 있습니다. 세 번째 사람은 더 나아가서 다른 사람을 또 일을 하게 하는 사람입니다. Mà muốn người khác làm việc tốt thì phải dẫn dắt. 우리가 제자 많은 사람을 제자로 삼기를 원한다면 주의 말씀을 가르쳐야 한다는 것입니다. Hội thánh của chúng tôi bây giờ có hơn 3.000 người hầu việc Chúa. 지금 저희 교회는 약 3,000명의 사역자가 있습니다. Họ không có bằng cấp cao, họ không giỏi, nhưng mà họ có thể cứu người, nuôi người mở hội thánh. 비록 그들은 신학교 정규조 졸업을 못했지만은 전도에 열심히 하고 기도에 열심을 하고 있습니다. Và chúng tôi có 800 mục sư và mục sư nhiệm chức. 그리고 그 외에도 800명의 목사, 그 속에 또 강도사들이 있습니다. Dạy nhiều người. 많은 사람들을 무리를 가르치고 있습니다. Và cũng có một số ít làm giáo sư. 그러나 그 중에 소수의 사람들을 이렇게 깊이 더 큰 제자를 삼고 있습니다. Học với tôi mà cũng gửi qua mục sư Ly học cao học nữa. 그 외에도 목사님께서 저에게 또 목사님들과 신학생들 보내셔서 제가 케어하고 있습니다. Nhưng mà trên hết là kinh thánh. 가장 중요한 것은 무엇입니까? 바로 하나님의 말씀이십니다. Giăng đoạn 12 câu 48 nói rằng lời của Chúa sẽ phán xét trong ngày sau rốt. 요한복음 이렇게 말씀합니다. 마지막 날에 주의 말씀이 우리를 심판하시리라고. Đọc kinh thánh 10 lần là tiểu học, đọc kinh thánh 20 lần là trung học, đọc kinh thánh 3 lần là đại học là tạm dùng được. 그래서 우리가 성경을 많이 읽을수록 우리의 믿음이 성장하고 성숙해지는 것입니다. Hãy học kinh thánh, hãy dạy kinh thánh. 우선 본인이 먼저 공부를 하고 성경을 읽고 그 다음에 다른 사람을 가르쳐야 하는 것입니다. Chúng tôi làm chứng lại để quy vinh hiển danh Chúa. Chúng tôi thuật lại để cảm ơn Chúa. 다시 한 번 더 주님 앞에 감사드립니다. Và tôi thuật một câu chuyện cuối. 오늘 이렇게 관심 가져주신 모든 성도님들께도 감사드립니다.
Một gia đình kia, người vợ yêu mến Chúa và trở thành người hầu việc Chúa, còn người chồng cứ tối ngày chăn vịt, dốt chữ nghĩa lắm. 예를 들어서 베트남에는 여성 파워가 여성이 강합니다. 여성이 예수를 믿으면 놀라운 일이 생깁니다. Và ngày kia anh ta tức quá đi, anh ta nói rằng tôi cũng đi làm chứng nữa, và anh ta vừa đi ra thì bị ở tù 9 tháng. 그래서 부인이 예수를 믿는 그 일로만 해서 오히려 남편이 어려움을 당한 경우가 많습니다. Ông chưa kịp nói gì cả, đi theo thầy Tùng ở Bạc Liêu là thầy của mình, mà mới đi dự đó thôi thì bị bắt rồi. 그래서 어떤 경우는 남편은 떠나지 않았는데 부인의 관계를 통해서 더 큰 어려움을 경우가 있었는데 어떤 경우에는 남편이 까먹고 가는 그런 어처구니 없는 일도 있었습니다. Mãn 9 tháng rồi hội thánh có một cuộc họp mặt thì chúng tôi mời anh đứng lên làm chứng. 결과는 어땠습니까? 주께서 문제를 해결하신 것입니다. Chúng tôi gọi là thầy nhưng mà thật ra anh chưa biết gì bao nhiêu. 그래서 주님은 우리의 영원한 선생이십니다. Anh không có tiến sĩ, anh chỉ có tù sĩ thôi. 그래서 우리는 사람을 의지하지 않고 주님을 의지하는 것입니다. Nên đứng lên, anh nói anh không biết nói gì nói chung là cảm ơn Chúa. Rồi lát anh nói chung là cảm ơn Chúa. Anh nói 20 lần như vậy và cuối cùng nói rằng nói chung là cảm ơn Chúa. 그래서 비록 자기는 잘못이어서 감옥에 갔지만 결국은 그 남편이 하는 얘기가 주님 감사합니다. 주님 감사합니다. 주님 감사하였던 것입니다. Tôi đến ở tại Charlotte, tôi làm chứng câu chuyện đó. Thì có đi ra ngoài thì có một ông tướng 4 sao của Mỹ bắt tay tôi và nói rằng tôi nghe nói nếu tôi biết người Việt Nam mà đứng trên tòa giảng là tôi không đi, bởi vì một phần máu của tôi đổ lại Việt Nam, tôi ghét Việt Nam. 어떤 사람이 말을 합니다. 저는 베트남 사람을 지독히 싫어합니다. 그러나 주의 복음을 전하기를 원합니다. Nhưng mà bữa nay thì nói chung là cảm ơn Chúa. 모든 사람이 말을 합니다. 어떤 사람은 가기 싫지만 싫어하지만 그러나 주님이 명하시면 어디라도 가겠다고 말입니다. Cảm ơn Chúa. Tuy nhiên quý vị ơi, Việt Nam bây giờ gần 90 triệu, chúng tôi có 200 triệu. Tôi có thể nói như một người cứu vớt những người đang lâm nạn ở trên dòng sông trong cơn bão tố. 사랑하는 성도 여러분, 베트남 민족을 기억해 주십시오. 약 9천만의 민족이지만 그중에 지극히 적은 숫자만 주님을 믿고 있습니다. Anh chỉ vớt được một ít người. Anh nghe cứ văng vẳng cái tiếng kêu cứu mà thuyền nhỏ quá. Anh khóc lên nói là Chúa ơi, thuyền của con quá nhỏ. 그래서 저는 이렇게 기도합니다. 하나님, 우리 교단 지극히 적은 배와 같습니다. 더 큰 배를 주십시오. 더 많은 영혼을 얻게 말입니다. Rất mong quý vị cầu nguyện thêm cho Việt Nam. 그래서 성도 여러분의 많은 기도가 절실히 필요합니다. 기도 많이 해 주십시오. 감사합니다.